phương Tây, đặc biệt là Mỹ và Liên minh châu Âu, đang bước vào giai đoạn điều chỉnh chiến lược viện trợ. Thay vì dồn lực cung cấp vũ khí hạng nặng, một số gói hỗ trợ mới tập trung vào chiến tranh điện tử, UAV và tên lửa chính xác cao. Điều này phản ánh nhận định rằng chiến trường Ukraine đã chuyển từ xung đột tiêu hao sang chiến tranh cơ động và công nghệ cao. Song song đó, nhiều quốc gia EU bắt đầu gia tăng sản xuất quốc phòng để duy trì nguồn cung, tránh tình trạng hụt hàng như giai đoạn đầu năm 2024. Điều này đồng nghĩa với việc Ukraine có thể nhận được lượng vũ khí ổn định hơn trong nửa cuối năm nay. Nga siết chặt huy động và kinh tế chiến tranh. Ở phía bên kia, Nga đã công bố gói huy động quân sự mới, tập trung vào các đơn vị phòng không, lực lượng UAV và pháo binh tầm xa. Chính quyền Moscow cũng tăng chi tiêu quốc phòng thêm 20%, bất chấp sức ép từ các lệnh trừng phạt kinh tế kéo dài. Điều này cho thấy Nga sẵn sàng duy trì cường độ giao tranh trong thời gian dài, thay vì tìm kiếm một giải pháp hòa bình nhanh chóng. Các kịch bản chiến sự 6 tháng tới. Chiến tranh tiêu hao tiếp diễn, khả năng cao nhất, với các trận đánh quy mô vừa và nhỏ trải dài từ Donetsk, Luhansk đến Zaporizhia. Cả hai bên sẽ tìm cách mài mòn sức mạnh đối phương bằng UAV, pháo binh và tấn công tập kích. Đột phá bất ngờ từ một bên có thể xảy ra nếu một trong hai bên sở hữu lợi thế công nghệ mới, ví dụ như UAV tấn công tự động AI hoặc vũ khí siêu vượt âm. Ngừng bắn tạm thời, xác suất thấp trong ngắn hạn, trừ khi có biến động lớn về chính trị hoặc kinh tế ở một trong hai quốc gia. Tác động đến dân thường và khu vực. Bất chấp các tính toán quân sự, người dân ở cả hai bên chiến tuyến vẫn phải đối mặt với nguy cơ tấn công bất ngờ và gián đoạn nguồn cung lương thực, năng lượng. Các tổ chức nhân đạo cảnh báo tình trạng di cư tăng mạnh trong mùa đông tới, đặc biệt là từ các khu vực giáp ranh chiến sự. Ngoài ra, một số nước láng giềng như Ba Lan, Romania đang tăng cường phòng thủ biên giới, không chỉ để đối phó nguy cơ đạn lạc mà còn chuẩn bị cho tình huống khủng hoảng tị nạn mới. Dự báo chung. Trong 6 tháng tới, nhiều khả năng chiến sự sẽ không có thắng lợi quyết định từ bất kỳ bên nào. Thay vào đó, cuộc xung đột sẽ kéo dài với nhịp độ vừa phải nhưng liên tục, trong khi các bên tìm kiếm lợi thế về công nghệ, hậu cần và tâm lý chiến. Điểm then chốt sẽ nằm ở khả năng duy trì nguồn lực, cả về quân sự lẫn kinh tế, và tốc độ thích ứng với các loại vũ khí, chiến thuật mới. Nếu một bên hụt nguồn cung hoặc mất ưu thế công nghệ, cục diện có thể thay đổi nhanh chóng. Điểm mạnh của Mirage nằm ở hệ thống điện tử hiện đại và khả năng phối hợp với vũ khí do NATO sản xuất, bao gồm tên lửa hành trình tầm trung. Nguy cơ leo thang và phản ứng từ Nga. Việc đưa Mirage 2000 vào chiến trường có thể khiến Nga thay đổi chiến thuật không kích và tăng cường phòng không tầm xa. Một số nguồn tin cho biết Moscow đã đặt mua thêm radar cảnh giới tầm cao và hệ thống S-400 bổ sung cho khu vực Nam Ukraine và Crimea, nhằm đề phòng các cuộc tấn công bất ngờ từ tiêm kích phương Tây. Nga cũng cáo buộc việc sử dụng máy bay dân dụng để mang vũ khí là vi phạm trắng trợn luật nhân đạo quốc tế, cho rằng điều này sẽ khiến phân định giữa mục tiêu quân sự và dân sự trở nên mơ hồ, tiềm ẩn nguy cơ bắn nhầm. Tuy nhiên, phía Ukraine chưa đưa ra phản hồi chính thức về cáo buộc này. Hiệu quả thực tế và những thách thức. Mặc dù máy bay dân dụng hoán cải mang tính bất ngờ, nhưng chúng vẫn có nhiều hạn chế. Tốc độ thấp khiến chúng dễ bị tiêm kích hoặc phòng không tầm trung đánh chặn nếu bị phát hiện sớm. Khả năng chịu hỏa lực kém, vì khung thân không được thiết kế để chịu đạn. Phụ thuộc vào điều kiện thời tiết, gió mạnh hoặc sương mù có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng điều hướng. Với Mirage 2000, thách thức lớn nhất của Ukraine là đào tạo phi công và bảo dưỡng kỹ thuật. Nguồn phụ tùng và nhân sự bảo dưỡng chuyên biệt cho dòng tiêm kích này không sẵn có ở Ukraine, buộc họ phải dựa nhiều vào hỗ trợ từ châu Âu. Bức tranh tổng thể. Việc xuất hiện song song máy bay dân dụng hoán cải và tiêm kích hiện đại Mirage 2000 phản ánh một xu hướng trong chiến tranh hiện đại. Tận dụng tối đa nguồn lực sẵn có, kể cả phương tiện không được thiết kế cho chiến đấu. Kết hợp vũ khí công nghệ cao và giải pháp giá rẻ để tạo thế bất ngờ. Gây áp lực liên tục lên hệ thống phòng thủ đối phương bằng cách thay đổi hình thức tấn công. Nếu xu hướng này tiếp tục, không phận Ukraine và các vùng lân cận có thể chứng kiến sự đa dạng hóa chưa từng có về chủng loại máy bay, từ UAV cỡ nhỏ cho tới tiêm kích siêu âm, cùng lúc xuất hiện trong các đợt tấn công. Diễn biến chính trị và dự báo chiến sự 6 tháng tới. Căng thẳng ngoại giao leo thang. Trong bối cảnh giao tranh trên thực địa chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, mặt trận ngoại giao giữa Nga, Ukraine và các nước phương Tây cũng nóng không kém. Cuộc họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tuần trước đã chứng kiến làn sóng cáo buộc qua lại. Nga lên án NATO đổ thêm dầu vào lửa khi cung cấp tiêm kích, hệ thống phòng không và tên lửa tầm xa cho Ukraine. Ukraine phản bác, khẳng định họ chỉ thực hiện quyền tự vệ và bảo vệ dân thường trước các cuộc tấn công ồ ạt. Đáng chú ý, một số quốc gia trung lập như Ấn Độ và Brazil kêu gọi ngừng bắn tạm thời để mở lại kênh đàm phán,
nhưng cả hai bên đều cho thấy chưa sẵn sàng nhượng bộ. Sự dịch chuyển trong chính sách viện trợ. Điều đáng chú ý là công nghệ UAV không còn bị giới hạn trong tay quân đội chính quy. Nhiều nhóm dân quân và lực lượng tình nguyện cũng bắt đầu chế tạo UAV tấn công, sử dụng linh kiện thương mại kết hợp thiết kế in 3D. Điều này khiến chiến trường trở nên khó lường hơn, bởi số lượng UAV trên bầu trời liên tục biến đổi và khó dự đoán. Dự báo tương lai gần. Các chuyên gia quân sự cho rằng trong vòng 6 đến 12 tháng tới, UAV sẽ còn đóng vai trò lớn hơn nữa, đặc biệt là khi cả hai bên đang đầu tư mạnh vào trí tuệ nhân tạo để tăng tính tự động của UAV, giúp chúng tự lựa chọn mục tiêu và tránh hỏa lực phòng không mà không cần con người điều khiển trực tiếp. Nếu điều này thành hiện thực, chiến tranh ở Ukraine có thể bước sang một giai đoạn mới, nơi các trận đánh trên không tầm thấp diễn ra liên tục, nhanh chóng và khó kiểm soát hơn bao giờ hết. Vũ khí bất ngờ, máy bay dân dụng gắn tên lửa và tiêm kích Mirage 2000. Chiến thuật ngụy trang trong chiến tranh hiện đại. Một trong những điểm đáng chú ý của xung đột Nga-Ukraine thời gian gần đây là việc tận dụng máy bay dân dụng làm nền tảng tấn công. Không còn giới hạn trong vai trò vận tải hay trinh sát, một số máy bay hạng nhẹ, vốn thường thấy ở các câu lạc bộ hàng không, đã được hoán cải để mang theo vũ khí hạng nặng, bao gồm cả tên lửa hành trình và bom dẫn đường. Các nhà quan sát cho rằng đây là một hình thức ngụy trang chiến thuật, sử dụng phương tiện có hình dáng, tín hiệu radar và đặc điểm bay giống máy bay dân sự để tiếp cận gần mục tiêu trước khi kích hoạt chế độ tấn công. Điều này gây khó khăn cho các hệ thống phòng không, vốn được thiết kế để phân biệt giữa mục tiêu quân sự và dân sự nhằm tránh thương vong ngoài ý muốn. Nguồn gốc và động cơ triển khai. Thông tin tình báo phương Tây tiết lộ rằng một số máy bay cỡ nhỏ, sản xuất tại Đông Âu và Trung Á, đã được bí mật chuyển giao cho khu vực chiến sự. Những chiếc này sau đó được thay đổi cấu trúc khung để gắn thêm giá treo vũ khí dưới cánh hoặc thân, đồng thời nâng cấp động cơ để chịu tải trọng lớn hơn. Mục tiêu chính của chiến thuật này không chỉ là gây bất ngờ mà còn tối ưu chi phí. Việc hoán cải một máy bay dân dụng cũ rẻ hơn nhiều so với sản xuất UAV tấn công tầm xa hoặc chế tạo tiêm kích mới. Tiêm kích Mirage 2000, người chơi bất ngờ. Song song với các máy bay dân dụng hoán cải, chiến trường Ukraine còn xuất hiện thông tin về việc Pháp cung cấp tiêm kích Mirage 2000 cho Ukraine. Mirage 2000, với tốc độ tối đa gần Mach 2 và khả năng mang nhiều loại tên lửa không đối không, không đối đất, sẽ là một bổ sung đáng kể cho lực lượng không quân Ukraine, vốn đang phụ thuộc chủ yếu vào MiG-29 và Su-27 thời Liên Xô. Các chuyên gia nhận định rằng Mirage 2000 phù hợp với nhiệm vụ đánh nhanh, rút gọn, đặc biệt là tấn công chính xác vào các mục tiêu phòng không hoặc radar của Nga trước khi rời khu vực. Rubicon không phải UAV tốc độ cao nhất, nhưng lại nổi bật ở độ bền và khả năng mang tải trọng lớn. Được trang bị hệ thống dẫn đường kết hợp GPS và quán tính, Rubicon vẫn có thể tiếp tục nhiệm vụ ngay cả khi tín hiệu vệ tinh bị gây nhiễu ở mức trung bình. Cấu hình thông dụng nhất của Rubicon bao gồm đầu đạn nặng 15 đến 20 kg, đủ sức phá hủy một xe bọc thép hạng nhẹ hoặc làm hư hỏng nghiêm trọng công trình kiên cố. Thời gian bay 4 đến 5 giờ liên tục, giúp nó có thể di chuyển vòng tránh các khu vực phòng không này đặc. Hệ thống camera hồng ngoại và quang học cho phép hoạt động cả ngày lẫn đêm, bất chấp thời tiết. Nguồn tin quân sự Ukraine cho rằng Rubicon thường xuất phát từ hai điểm chính, khu vực Orion ở Nga và một số vị trí bí mật ở Bryansk, giáp biên giới phía đông bắc Ukraine. Ukraine phản công khi UAV gặp UAV. Để đối phó với Rubicon, Ukraine đã nâng cấp kho UAV của mình với nhiều mẫu đa dạng. FPV tốc độ cao để bám đuổi và va chạm trực tiếp vào Rubicon. UAV tầm xa mang thuốc nổ, nhằm đánh vào kho chứa và trạm điều khiển của đối phương. UAV trinh sát siêu nhẹ có thể triển khai từ ba lô, dùng để xác định hướng bay của Rubicon chỉ vài phút sau khi nó xuất hiện. Một chiến thuật được ghi nhận gần đây là bắn chéo UAV, thay vì đuổi theo trực diện, UAV Ukraine sẽ bay vòng qua, chặn trước đường đi của Rubicon và tấn công từ phía trước, tận dụng quán tính va chạm để phá hủy mục tiêu. Cuộc đọ sức công nghệ điện tử. Ngoài khả năng cơ khí và hỏa lực, trận chiến UAV còn là cuộc đấu trí trong lĩnh vực chiến tranh điện tử, EW. Nga triển khai các trạm gây nhiễu công suất cao, làm gián đoạn điều khiển từ xa của UAV Ukraine, buộc chúng phải hạ cánh hoặc trôi giạt. Ukraine đáp trả bằng các thiết bị spoofing, giả lập tín hiệu GPS, đánh lạc hướng UAV Nga, khiến chúng bay sai quỹ đạo và tự rơi xuống. Kết quả là trên chiến trường thường xuyên xuất hiện cảnh tượng kỳ lạ, UAV đột ngột lảo đảo, mất kiểm soát, rồi rơi xuống ngay giữa cánh đồng hoặc khu phố, không kịp phát nổ. Chi phí và hiệu quả, bài toán hai mặt. Một yếu tố khiến UAV trở thành cơn ác mộng giá rẻ là chi phí. Một chiếc Rubicon được ước tính có giá vài chục nghìn USD, trong khi nhiều UAV FPV tự chế của Ukraine chỉ tốn 501.000 USD, nhưng vẫn đủ sức hạ gục mục tiêu nếu đánh trúng.
Tuy nhiên, nhược điểm là cả hai loại UAV này đều dễ bị phá hủy bởi hỏa lực phòng không tầm thấp hoặc thiết bị gây nhiễu. Vì thế, cuộc đua không chỉ là sản xuất nhiều UAV hơn, mà còn là tăng khả năng sống sót và tấn công chính xác. Chiến trường tâm lý. Ngoài thiệt hại vật chất, UAV còn tác động mạnh đến tâm lý binh sĩ. Âm thanh rì rì trên cao thường khiến người lính căng thẳng, bởi họ không biết UAV trên đầu là loại trinh sát hay tấn công, và nếu tấn công thì thời điểm đánh xuống sẽ là khi nào. Một cựu binh Ukraine mô tả: khi nghe tiếng UAV, bạn sẽ phải đưa ra quyết định ngay, trốn vào hầm, di chuyển nhanh sang vị trí khác hay tìm cách bắn hạ. Tất cả chỉ gói gọn trong vài giây. Sự lan rộng của UAV chiến đấu. Nhiều gia đình buộc phải rời bỏ nhà cửa, di chuyển sang các vùng lân cận an toàn hơn. Nhưng cũng có những người quyết định ở lại, bất chấp nguy hiểm, bởi rời đi đồng nghĩa với mất hết tài sản và mảnh đất tổ tiên. Một tình nguyện viên cứu trợ kể: chúng tôi mang hàng cứu trợ đến, nhưng có khi phải chờ cả tiếng để pháo ngớt mới dám vào. Có lần, chỉ cách nơi phát hàng vài trăm mét, một quả đạn đã rơi xuống, khiến cả nhóm phải nằm rạp xuống đất. Pháo kích và chiến thuật bào mòn. Điểm đáng chú ý là cả Nga và Ukraine đều áp dụng chiến thuật bào mòn ở khu vực này. Thay vì tung ra các cuộc tấn công tổng lực, họ chọn cách pháo kích liên tục, cắt dần khả năng hậu cần của đối phương. Chiến thuật này khiến chiến tuyến thay đổi chậm, nhưng tổn thất về vật chất và tinh thần lại rất lớn. Bản đồ chiến sự từ đầu tháng cho thấy, đường ranh giới giữa hai bên gần như không dịch chuyển nhiều, nhưng các kho tiếp tế, cầu đường và trạm liên lạc bị phá hủy ngày một nhiều hơn. Donetsk, điểm giao nhau của chiến trường và chính trị. Giới quan sát nhận định, tình hình ở Donetsk không chỉ là vấn đề quân sự mà còn mang ý nghĩa chính trị. Việc kiểm soát hoặc mất quyền kiểm soát một thị trấn ở đây sẽ được cả hai bên sử dụng như một công cụ tuyên truyền. Với Ukraine, giữ được Donetsk chứng tỏ họ vẫn kiên cường chống lại sức ép của Nga. Với Nga, bất kỳ bước tiến nào ở đây cũng được phóng đại thành chiến thắng mang tính biểu tượng, củng cố tinh thần trong nước. Vùng xám không còn trung lập. Donetsk giờ không còn là vùng đệm hay vùng xám đúng nghĩa. Đây đã trở thành một trong những chiến trường nóng bỏng nhất, nơi từng ngôi nhà, từng con đường đều mang giá trị chiến thuật. Trong bối cảnh cả Nga và Ukraine đều chưa đạt được ưu thế tuyệt đối, giao tranh ở Donetsk hứa hẹn sẽ còn kéo dài và khốc liệt, với cái giá phải trả không chỉ bằng đất đai mà còn bằng máu và nước mắt của những người dân vô tội. Trận chiến UAV, từ Rubicon đến các đòn đáp trả. UAV, chiến trường mới trong chiến tranh hiện đại. Nếu như giai đoạn đầu của xung đột Nga-Ukraine vẫn xoay quanh các trận pháo kích và đụng độ trên bộ, thì vài tháng gần đây, UAV đã vươn lên trở thành lực lượng tác chiến không thể thiếu. Điểm khác biệt là UAV không còn chỉ đóng vai trò trinh sát mà đã trở thành vũ khí tấn công trực tiếp, với độ chính xác cao và chi phí thấp hơn nhiều so với tên lửa hay pháo binh. Tại Donetsk và nhiều khu vực khác, việc kiểm soát bầu trời tầm thấp quan trọng không kém gì giữ một cao điểm chiến lược. Và chính ở môi trường này, UAV Rubicon của Nga cùng các biến thể UAV tấn công tầm xa của Ukraine đang đối đầu trực diện. Rubicon, chiến binh bền bỉ của Nga. Nhưng kể từ khi Nga tăng cường hoạt động UAV và pháo binh tầm xa, thị trấn này gần như không còn giữ được vai trò ban đầu. Nhiều kho chứa đã bị đánh sập hoặc phải di rời khẩn cấp, khiến hoạt động hậu cần bị gián đoạn. Những khu chợ, trường học và bệnh viện từng tấp nập giờ chỉ còn là những khối bê tông sứt mẻ, in hẳn dấu vết của mảnh đạn. Một người dân địa phương, bà Olena, chia sẻ với phóng viên: chúng tôi đã quen với tiếng còi báo động, nhưng chưa bao giờ nghĩ rằng thị trấn mình sẽ bị biến thành mục tiêu. Mỗi ngày, chúng tôi đều sống với cảm giác không biết liệu mái nhà còn nguyên vẹn khi quay về hay không. Pokrek, cửa ngõ giao tranh. Pokrek, nằm không xa Konstantinovka, giờ đây được mệnh danh là cửa ngõ hỏa lực của Nga ở khu vực này. Từ các vị trí pháo binh và bệ phóng tên lửa, quân Nga có thể khống chế nhiều tuyến đường tiếp tế của Ukraine. Ngược lại, phía Ukraine cũng biến Pokrek thành một điểm phản công, triển khai các đơn vị cơ động cùng UAV cảm tử nhằm gây sức ép liên tục lên đối phương. Việc giành quyền kiểm soát Pokrek đã trở thành mục tiêu then chốt của cả hai bên, bởi ai nắm được thị trấn này sẽ sở hữu lợi thế chiến lược để kiểm soát tuyến đường tiếp vận và mở rộng phạm vi pháo kích. UAV Rubicon, con át chủ bài của Nga. Một trong những yếu tố khiến tình hình ở Donetsk trở nên phức tạp là sự xuất hiện ngày càng thường xuyên của UAV Rubicon do Nga vận hành. Loại UAV này được thiết kế để bay tầm trung đến tầm xa, có khả năng mang theo đầu đạn lớn hơn UAV FPV thông thường. Rubicon thường xuất hiện bất ngờ ở độ cao thấp, tấn công vào các kho tiếp tế, xe vận tải và thậm chí là nhóm bộ binh đang tập kết. Theo một nguồn tin quân sự, Rubicon có thể hoạt động liên tục trong nhiều giờ và được điều khiển từ các trạm chỉ huy đặt sâu trong lãnh thổ Nga, khiến việc đánh chặn trở nên khó khăn. Một sĩ quan Ukraine từng đối mặt với Rubicon nhận xét:
Nếu như UAV FPV thông thường giống như dao găm, thì Rubicon giống một cây búa tạ, mạnh mẽ, nặng nề và đánh chúng là hủy diệt. Phản đòn từ phía Ukraine. Không chịu để bị dồn ép, lực lượng Ukraine đã triển khai một loạt biện pháp đáp trả. UAV tấn công tầm xa, sử dụng UAV có khả năng bay sâu vào lãnh thổ đối phương để đánh vào các trạm điều khiển Rubicon. Mạng lưới radar mini, lắp đặt hệ thống radar di động trên xe bán tải để phát hiện sớm UAV, dù chỉ trong phạm vi vài chục km. Bẫy điện tử, triển khai thiết bị gây nhiễu sóng để làm gián đoạn đường truyền giữa UAV và người điều khiển. Tập kích ban đêm, tổ chức các nhóm nhỏ tấn công vào điểm phóng UAV khi đối phương ít cảnh giác. Các nỗ lực này bước đầu mang lại kết quả khi một số đơn vị Rubicon bị phá hủy ngay sau khi cất cánh. Tuy nhiên, Nga vẫn duy trì được mật độ tấn công đáng kể. Cuộc sống dân thường giữa vùng xám. Trong bối cảnh giao tranh liên miên, dân thường ở Donetsk phải đối mặt với những thử thách nghiệt ngã. Việc tiếp cận thực phẩm, nước sạch và thuốc men trở nên khó khăn, nhất là khi các tuyến đường chính bị pháo kích hoặc phong tỏa. Việc UAV thành công không chỉ là do công nghệ mà còn là kết quả của chiến thuật linh hoạt và khả năng khai thác điểm yếu của đối phương. Ý nghĩa dài hạn đối với chiến trường. Mất radar 98L6 Genis đồng nghĩa với việc Nga phải đối mặt với nguy cơ mù tạm thời ở một phần không phận Crimea. Điều này không chỉ ảnh hưởng tới phòng thủ khu vực mà còn giảm khả năng cảnh báo sớm đối với các cuộc tấn công từ hướng Biển Đen. Về phía Ukraine, thành công lần này sẽ là tiền đề để họ tiếp tục thử nghiệm các chiến thuật đột kích tầm xa, đặc biệt là vào những mục tiêu có giá trị chiến lược cao như bệ phóng tên lửa, trung tâm chỉ huy hoặc kho đạn lớn. Ngoài ra, sự kiện này cũng gửi tín hiệu tới các đồng minh phương Tây của Ukraine rằng khoản viện trợ về UAV và tên lửa tầm xa là có hiệu quả rõ rệt. Điều này có thể thúc đẩy thêm các gói hỗ trợ mới trong thời gian tới. Những câu hỏi còn bỏ ngỏ. Mặc dù thông tin từ phía Ukraine khá rõ ràng, vẫn còn một số điểm chưa được xác nhận hoàn toàn. Loại UAV chính xác được sử dụng trong chiến dịch này là gì? Cuộc tấn công có được phối hợp với các đòn tập kích khác nhằm phân tán phòng thủ Nga hay không? Radar 98L6 Genis bị phá hủy hoàn toàn hay chỉ hư hại nặng và có thể sửa chữa? Nga sẽ phản ứng thế nào trong những tuần tới, tăng cường phòng thủ hay tiến hành một đòn đáp trả mạnh mẽ? Những câu hỏi này sẽ tiếp tục là chủ đề được giới phân tích theo dõi sát sao trong thời gian tới. Không chỉ là một đòn đánh, mà là thông điệp. Tóm lại, vụ tập kích phá hủy radar 98L6 Genis không đơn thuần là một chiến thắng về mặt kỹ thuật quân sự. Đây là minh chứng cho thấy Ukraine đã đạt đến khả năng tấn công chính xác vào các mục tiêu có giá trị chiến lược cao, ngay cả khi chúng nằm sâu trong vùng kiểm soát của Nga và được bảo vệ bởi các lớp phòng thủ phức tạp. Hơn thế nữa, đây là một thông điệp gửi tới Moscow, không nơi nào là an toàn tuyệt đối. Với cục diện chiến trường hiện nay, những đòn tấn công kiểu này có thể trở thành yếu tố định hình lại cách Nga triển khai và bảo vệ các khí tài chiến lược trong tương lai gần. Từ vùng đệm thành điểm nóng. Donetsk từ lâu đã được coi là một trong những khu vực chiến lược nhất ở miền đông Ukraine. Trước khi xung đột bùng nổ toàn diện, nơi đây đóng vai trò như một vùng đệm, vừa là tuyến phòng thủ, vừa là điểm trung chuyển hậu cần cho cả hai phía ở các thời điểm khác nhau. Tuy nhiên, trong vài tháng gần đây, bức tranh đã thay đổi hoàn toàn. Nhiều khu vực từng được xem là an toàn tương đối giờ đã trở thành chiến trường ác liệt, đặc biệt là Konstantinovka và Pokrovsk. Konstantinovka mất đi nhịp sống thường ngày. Konstantinovka từng là một trung tâm hậu cần quan trọng của Ukraine, nơi tập kết nhiên liệu, đạn dược và thiết bị quân sự trước khi phân phối ra tiền tuyến. Các tuyến đường sắt và đường bộ ở đây nối liền với các trục vận tải lớn, giúp việc tiếp tế diễn ra nhanh chóng. Ngay sau khi thông tin về vụ tấn công lan truyền, nhiều kênh truyền hình quốc tế như BBC, CNN và Al Jazeera đã lập tức chạy tin nóng. Một số hãng phân tích quốc phòng, vốn theo dõi sát diễn biến xung đột, nhận định rằng đây có thể là một trong những tổn thất nghiêm trọng nhất của Nga về mặt phòng không kể. Từ đầu năm, các chuyên gia thuộc Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cho rằng việc radar 98L6 bị phá hủy sẽ buộc Nga phải tái bố trí lực lượng, đồng thời mở ra cơ hội cho Ukraine thực hiện các chiến dịch tấn công đường không táo bạo hơn. Một nhà phân tích còn ví von, mất radar Genis chẳng khác nào bị chọc mù một mắt khi đang ở giữa sàn đấu. Trong khi đó, truyền thông Nga ban đầu tỏ ra dè dặt khi đưa tin. Một số kênh quân sự nội địa chỉ nói chung chung về các nỗ lực đánh chặn UAV ở Crimea mà không xác nhận thiệt hại cụ thể. Tuy nhiên, hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội Nga, được cho là chụp lại từ hiện trường, đã khiến việc che giấu trở nên bất khả thi. Khía cạnh tâm lý và chiến tranh thông tin. Bên cạnh giá trị chiến thuật, chiến dịch này còn mang đậm tính chiến tranh tâm lý. Việc công khai hình ảnh radar bị phá hủy không chỉ nhằm báo hiệu thành công về mặt quân sự mà còn gửi thông điệp tới cả binh sĩ Nga và cộng đồng quốc tế. Phòng tuyến của Moscow không phải là không thể xuyên thủng.
Phía Ukraine cũng khéo léo khai thác yếu tố này khi tung video quay cảnh UAV áp sát mục tiêu kèm theo nhạc nền hào hùng, sau đó đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội. Đây là cách họ vừa ghi điểm với dư luận trong nước, vừa tác động tới tinh thần chiến đấu của đối phương. Kế hoạch bảo vệ và thay thế của Nga. Nguồn tin tình báo từ châu Âu cho biết, sau khi radar 98L6 Genis bị phá hủy, Nga đã điều động các hệ thống dự phòng từ khu vực Kursk và Belgorod tới Crimea. Tuy nhiên, quá trình này mất nhiều thời gian do thiết bị có kích thước lớn, đòi hỏi phương tiện vận tải chuyên dụng và đội ngũ kỹ thuật đi kèm. Ngoài ra, Nga cũng tăng cường bố trí các hệ thống gây nhiễu điện tử và radar cảnh giới tầm trung để tạm thời vá lỗ hổng phòng không. Dù vậy, các giải pháp này được cho là không thể thay thế hoàn toàn chức năng của 98L6 Genis, đặc biệt trong việc phát hiện sớm tên lửa đạn đạo hoặc máy bay bay ở độ cao rất lớn. Vì sao UAV có thể vượt qua phòng thủ Nga? Một câu hỏi được đặt ra là tại sao một hệ thống phòng không dày đặc như ở Crimea lại để UAV tiếp cận gần đến vậy? Các chuyên gia đưa ra một số giả thuyết. Quy mô và cách tổ chức tấn công, UAV được triển khai theo nhóm lớn, từ nhiều hướng, khiến hệ thống radar phải phân tán khả năng theo dõi và đánh chặn. Đặc điểm bay thấp, UAV tấn công ở độ cao chỉ vài chục mét, lợi dụng địa hình và đường chân trời radar để tránh bị phát hiện sớm. Tín hiệu nhỏ, UAV có tiết diện phản xạ radar rất thấp, dễ lọt qua lưới quét của các radar chuyên dụng cho mục tiêu lớn như máy bay hoặc tên lửa. Chiến thuật mồi nhử, một số UAV chỉ đóng vai trò thu hút hỏa lực và gây nhiễu, tạo điều kiện cho nhóm tấn công chính tiếp cận mục tiêu. Điểm đáng chú ý là các UAV đã tấn công theo mô hình bầy đàn, khiến đối phương khó lòng đánh chặn toàn bộ. Một số nguồn tin cho rằng Nga đã kích hoạt các biện pháp phòng thủ điện tử, nhưng khoảng cách triển khai quá gần và tốc độ tấn công quá nhanh đã khiến hệ thống không kịp phản ứng. Tác động và phản ứng của Nga. Sau vụ việc, nhiều báo cáo từ hiện trường cho thấy Nga đã lập tức ra lệnh di chuyển các hệ thống radar và bệ phóng tên lửa vào các hầm trú ẩn kiên cố dạng mái vòm, nhằm tránh nguy cơ bị tiếp tục tấn công. Một trong những vị trí bị ảnh hưởng nặng nề là căn cứ phòng không trên núi APE, nơi đặt đơn vị kỹ thuật vô tuyến số 3, Trung đoàn 85683A. Đòn tập kích không chỉ mang ý nghĩa phá hủy phần cứng mà còn tạo ra áp lực tâm lý lớn. Radar S-500 vốn được coi là bất khả xâm phạm trong nhận thức của nhiều sĩ quan Nga, nay đã bị đánh trúng ngay tại nơi được bảo vệ nghiêm ngặt nhất. S-500 Prometheus, lá chắn bầu trời bị lung lay. S-500 là hệ thống phòng không thế hệ mới, do tập đoàn Almaz-Antey phát triển, được Nga ca ngợi là có thể thay đổi cán cân sức mạnh trên không. Ngoài khả năng đánh chặn mục tiêu khí động học ở cự ly 500 km, nó còn có thể tiêu diệt tên lửa đạn đạo ở tầm xa 600 km, bao gồm cả những loại có tốc độ siêu vượt âm. Để đạt được điều này, S-500 sử dụng nhiều loại radar chuyên biệt cho từng dạng mục tiêu, radar chống máy bay, radar theo dõi tên lửa đạn đạo, radar giám sát không gian. Mỗi radar được tối ưu hóa để phát hiện và khóa mục tiêu với độ chính xác cao nhất. Chính vì vậy, mất một mắt xích như 98L6 Genis sẽ làm giảm đáng kể khả năng phối hợp và độ chính xác của toàn hệ thống. Bước đi chiến lược của Ukraine. Giới phân tích quân sự nhận định, chiến dịch phá hủy radar lần này là một phần trong kế hoạch dài hạn của Ukraine nhằm làm suy yếu năng lực phòng không của Nga trước khi tiến hành các hoạt động không kích quy mô lớn. Bằng cách loại bỏ các thiết bị trinh sát tầm xa, Ukraine mở ra khoảng trống trên bầu trời, tạo điều kiện cho UAV và tên lửa hành trình của họ thâm nhập sâu vào lãnh thổ đối phương. Ngoài ra, việc chọn mục tiêu là Crimea cũng mang ý nghĩa biểu tượng. Đây là vùng lãnh thổ Nga sáp nhập từ năm 2014, được Moscow coi là không thể xâm phạm. Một đòn đánh trúng nơi này vừa làm tổn hại uy tín chính trị, vừa khơi dậy hy vọng cho phía Ukraine rằng họ có thể từng bước phá vỡ vùng an toàn mà Nga tạo dựng. Kênh truyền thông và quốc tế. Cú đánh chấn động vào hệ thống phòng không tối tân của Nga. Thưa quý vị, chiến trường Đông Âu vừa ghi nhận một diễn biến gây chấn động dư luận quốc tế. Một chiến dịch đặc biệt, được lên kế hoạch kỹ lưỡng và thực hiện với độ chính xác gần như tuyệt đối, đã giáng đòn trực tiếp vào một trong những con át chủ bài của Nga, hệ thống radar cảnh giới chiến lược 98L6 Genis, thành phần then chốt của tổ hợp phòng không S-500 Prometheus. Thông tin từ Cục Tình báo Quốc phòng Ukraine, HUR, xác nhận lực lượng đặc nhiệm mang mật danh Bóng Ma đã bí mật triển khai một cuộc tập kích trên không, đánh thẳng vào bán đảo Crimea, nơi Nga đang duy trì mạng lưới phòng không dày đặc nhằm bảo vệ các mục tiêu chiến lược. Bối cảnh và ý nghĩa chiến dịch. Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát, Crimea luôn là điểm nóng về an ninh quân sự. Khu vực này không chỉ là cánh cửa mở ra Biển Đen mà còn là trung tâm bố trí hệ thống radar, tên lửa phòng không và căn cứ hải, không quân của Nga. Bất kỳ đòn tấn công nào vào đây đều có tác động sâu rộng cả về chiến thuật lẫn tâm lý. Radar 98L6 Genis không phải là một thiết bị thông thường.
Nó đóng vai trò đôi mắt của S-500, loại vũ khí được Nga quảng bá là có thể đánh chặn hầu hết các mối đe dọa từ trên không. Từ máy bay tàng hình, tên lửa hành trình cho tới tên lửa đạn đạo liên lục địa, thậm chí cả vệ tinh bay ở quỹ đạo thấp. Theo giới phân tích, việc loại bỏ một radar Zenit không chỉ làm suy yếu năng lực phát hiện mục tiêu của S-500 mà còn buộc Nga phải điều chỉnh toàn bộ chiến lược phòng không tại khu vực. Cấu trúc và sức mạnh của radar 98L6 Zenit. Dữ liệu kỹ thuật cho thấy radar 98L6 Zenit sử dụng mảng anten quét điện tử chủ động AESA, công nghệ cho phép theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc, kháng nhiễu mạnh và hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết. Tầm phát hiện của radar này có thể lên tới 600 km, bao phủ một không gian khổng lồ cả về chiều ngang và độ cao, lên tới 100 km. Trong hệ thống phòng không tích hợp, radar Zenit không chỉ phục vụ S-500 mà còn có thể phối hợp với S-400 Triumph. Sự kết hợp này tạo thành lưới lửa nhiều tầng, tăng khả năng tiêu diệt mục tiêu ở các độ cao và khoảng cách khác nhau. Chính vì vậy, mất đi một đơn vị radar như vậy là đòn giáng mạnh vào toàn bộ bức tường phòng thủ mà Nga dày công xây dựng. Chi tiết cuộc tập kích. Theo nguồn tin từ HUR, chiến dịch lần này được thực hiện bởi đơn vị Primary, một nhóm đặc nhiệm tinh nhuệ chuyên sử dụng UAV tấn công tầm xa. Đoạn video mà HUR công bố, sau đó được nhóm điều tra độc lập Cyber Borosno phân tích, cho thấy nhiều máy bay không người lái đã đồng loạt áp sát các vị trí đặt radar trên khắp bán đảo. Ban đầu, cộng đồng quan sát quân sự quốc tế nhầm tưởng mục tiêu là radar 96L6 thuộc hệ thống S-400. Tuy nhiên, qua quá trình phân tích đặc điểm cấu trúc và hình ảnh, chuyên gia xác nhận đó là radar 98L6 In, một biến thể tiên tiến được thiết kế riêng cho S-500 Prometheus.